Hello and welcome to another video. Và chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be speaking in both English and Vietnamese, and I'll be doing the test practice of Unit 6, Power of Persuasion. So this is the last part of Unit 6, and the book name is Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced with Answers. And the author name is Pauline Cullen. Ở bài này là mình sẽ làm cái phần test practice, tức là cái phần cuối cùng của cái bài số 6, Powers of Persuasion, những cái sức mạnh của sự thuyết phục. Và tên cuốn sách này là cuốn Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced, tức là cái cuốn sách để học về từ vựng nâng cao á, trong IELTS. Các bạn, tên tác giả là cô Pauline Cullen. So, right, so in this book, I will be doing 3 things. And the first thing, I will try to help you with your pronunciation by reading out loud the reading passage here. And you need to follow me to practice your pronunciation better, okay? Pay attention to the ending sounds of every word, how long the vowels are, intonation in a sentence, like where did I stop, where did I speed up, and finally, of course, the stress pattern of the words or anything else like worth mentioning. Cái phần đầu tiên trong cái video này là mình sẽ giúp các bạn luyện phát âm bằng cách mà các bạn cứ đánh vần giống như các bạn đọc theo mình nha. Mình sẽ đọc rất là chậm rãi và rõ. Các bạn chú ý cái nhấn âm trong một từ, cái intonation là cái trong một câu nhanh, lúc nào chậm, cái âm cuối của từng từ, cái độ dài ngắn của cái vowels, của cái nguyên âm phụ âm nữa. Okay, now history, and of course I will translate for my Vietnamese audience and also translate a little bit in English as well. Đương nhiên mình cũng sẽ phiên dịch ra cho các bạn hiểu, đọc và học từ theo ngữ cảnh. So through translation you can learn words in its context. Okay? And finally, of course, I will try to explain the answers. Phần cuối mình sẽ giải thích cái câu trả lời. Okay, let's start first. Reading. History of advertising. History of advertising in the USA. Lịch sử của chuyện quảng cáo ở nước USA, United States of America. Liên hiệp, nó gọi là liên bang, nhưng mà thực sự đúng ra là United States là liên bang Mỹ, thì đúng hơn là Hợp chủng quốc Hoa Kỳ nha các bạn, mình nghĩ là như vậy. Over a century ago, Harper's Weekly commented that advertisement or advertisement were a true mirror of life, a sort of fossil history from which the future chroniclers, if all other historical monuments were to be lost, might fully and graphically rewrite the history of our time. Khoảng một thế kỷ trước, tới 100 năm á, thì cái tờ báo gọi là cái tờ nhật báo không phải nhật báo mà gọi là sorry, something in my cái tờ mà hàng tuần của Harper's mới bình luận rằng những cái mẫu quảng cáo nó là một cái gương phản chiếu về cuộc sống thực sự. Nó giống như là một cái kiểu mà hóa thạch lịch sử á, mà từ đó những cái nhà mà sử gia trong tương lai, chroniclers mean people who look back at the past, like some kind of historians or what's it called, archaeologists, giống như sử gia hoặc là nhà khảo cổ học trong tương lai á. Nếu mà tất cả những cái tượng đài lịch sử mà nó bị mất đi, thì những người sử gia tương lai này có thể hoàn toàn viết lại cái lịch sử của thời đại của chúng ta một cách đầy đủ luôn và hình tượng luôn. Feel
If any historians today would claim that they could compose a complete history of an era from its advertisement or advertisement, but in recent years, scholars have creatively probed advertisements for clues about society and the business environment that produced them. Rất là ít nếu mà có bất kỳ những nhà sử gia nào ngày nay có thể là khẳng định rằng họ có thể tạo ra được hay là viết ra được một cái lịch sử toàn phần về một cái thời nào đó từ những cái mẫu tin quảng cáo của nó. Nhưng mà ở những năm gần đây, những nhà triết gia đã probe advertisement, đã giống như là nghiên cứu một cách rất là sáng tạo những cái mẫu quảng cáo để mà tìm ra những cái clues, tìm ra những cái gợi ý về những cái xã hội, về cái xã hội và cái môi trường doanh nghiệp mà tạo ra chúng, tức là tạo ra những cái mẫu quảng cáo này đó. The presence of many excellent online collections of past advertisement provides learners as well as established scholars with the opportunity to examine these sources in new ways. Cái sự hiện diện của nhiều cái bộ sưu tập trên mạng mà rất tuyệt vời, tuyệt hảo này, của những cái mẫu tin quảng cáo trong quá khứ, nó cung cấp những người học cũng như là những người mà triết gia có kinh nghiệm. Established here means like the experienced and well respected. Được thiết lập tức là sao? Họ có kinh nghiệm và họ được nhiều người biết tới, hoặc là được nhiều người ủng hộ. Với cái cơ hội để mà có thể xem xét những cái nguồn đấy ở những cái cách khác nhau. The experience can be tantalizing and frustrating, since advertisements don't readily proclaim their intent or display the social and cultural context of their creation. Yet, studying advertisement as historical sources can also be fascinating and revealing. Sorry, I've been teaching so much. Mình dạy nhiều quá đôi khi cổ nó bị. The experience, cái trải nghiệm, nó có thể là tantalizing, là nó mang tính làm cho người ta mê hoặc là nó gây cho người ta bực mình và rối trí. Từ khi là những cái mẫu quảng cáo này, bởi vì từ khi mà những cái mẫu quảng cáo này nó không có khẳng định, nó không có thông báo ra một cách sẵn sàng cái gọi là cái intention, cái intent là cái dự định của nó. Tức là những cái mẫu quảng cáo đó người ta không có thể dễ dàng nhìn thấy được là nó dùng để làm cái gì. So it means the advertisement don't show the intention, what they are used for, like easily. Nhưng mẫu quảng cáo nó cũng không có trình bày ra được cái ngữ cảnh về văn hóa và xã hội của cái sự mà tạo thành lên nó. Dù gì đi nữa, yet studying advertisement, dù gì nữa thì cái chuyện mà nghiên cứu về những mẫu quảng cáo như là những nguồn thông tin lịch sử cũng có thể vừa là tuyệt vời và nó mang tính là gợi mở ra. Reveal mean opening new things. Despite or because of its ubiquity, advertising is not an easy term to define. Usually, advertising attempts to persuade its audience to purchase a product or a service. Bất chấp cái tính mà ubiquity means like it's everywhere, you know. Bất chấp cái tính mà giống như là có mặt ở bất kỳ nơi nào, tức là tính nhan nhản xuất hiện khắp nơi, hoặc là bởi vì cái tính nhan nhản xuất hiện khắp nơi của nó, thì cái việc quảng cáo nó không phải là một cái khái niệm dễ dàng để mà xác định đâu. Thông thường thì cái việc quảng cáo hay là cái chuyện quảng cáo thì nó nỗ lực, nó cố tìm cách để mà nó thuyết phục cái khán giả của nó, tức là những người nghe và xem quảng cáo mua một sản phẩm hoặc là mua một cái dịch vụ. But institutional advertising has for a century sought to build corporate reputations
without appealing for sales. Nhưng mà những cái gọi là institutional advertising here can have a special meaning. It can be like general advertising or something that it's not normal advertising. Cái chữ institutional này có thể có nghĩa là một cái gì đó chung chung, cái sự quảng cáo chung, thì là cho hàng thế kỷ nó đã tìm cách nó xây dựng nên cái danh tiếng của những cái tập đoàn mà không có hấp dẫn, not without appealing for sales, mà nó không có là hướng tới cái chuyện mà doanh số. Political advertising solicits. Sorry, let me check this word, solicit or solicit or whatever it's called. It's solicit. Solicit. It solicits. Political advertising solicits a vote or a contribution, not a purchase. Những cái chuyện quảng cáo về chính trị đi thì là nó mong mỏi là nó muốn tìm ra, nó muốn cho mọi người là bầu cử cho một cái đảng phái nào đó, hoặc là cho một cái sự contribution, một cái sự cống hiến nào đó, chứ không phải là một cái sự mua đồ gì cả. Usually too, authors distinguish advertising from salesmanship by defining it as a mediated persuasion aimed at an audience rather than one-to-one communication with a potential customer. Thông thường thì những người tác giả cũng làm gì? Cũng phân định, cũng phân biệt cái chuyện quảng cáo khỏi cái chuyện bán hàng bằng chuyện mà định nghĩa nó, tức là cái chuyện quảng cáo này. So defining it here means defining the advertising from salesmanship. Defining advertising, họ xác định cái chuyện quảng cáo như là một cái sự thuyết phục mà mediated, thuyết phục bằng truyền thông đó. So mediated here can mean like the media or related to media, you know. So if I check this one, what does it mean, mediated? It means trying to end a situation between two or more people or group. Like mediate means like mediator, the one in the middle. Mediated giống như cái người trung gian này đó, ở giữa. So it's like persuasion that you are the one in the middle of the situation. Nó giống như một cái sự nó define, nó định nghĩa cái chuyện quảng cáo như là một cái sự thuyết phục mà gọi là trung gian, nhắm đến những cái khán giả thay vì là một cái sự giao tiếp một người đối với một người, tức là giao tiếp một á với một cái khách hàng tiềm năng. The boundaries blur here too. Những cái rào cản ở đây nó cũng bị làm mờ đi luôn. When you visit a major online retailer, a screen often addresses you by name and suggests that, based on your past purchases, you might want to buy certain books or CDs. Selected just for you. Selected just for you. Purchases. Khi mà bạn thăm viếng một cái gọi là nhà bán lẻ online, nhà bán lẻ trên mạng mà lớn đi, thì cái màn hình nó thường là nó addresses you, tức là nó gọi mình bằng cái tên như thế nào. Addresses you mean call you by first name, family name, sir, or any kind of like, you know, title. Addresses tức là nó gọi mình bằng cái tên gì, bằng chức danh hay bằng cái gì. Thì cái màn hình nó thường là nó gọi mình bằng cái tên, và nó thường là suggest, nó thường đề nghị một điều rằng dựa vào những cái lần mua sắm trước đây của các bạn thì các bạn có thể muốn mua một số cuốn sách hoặc là cái đĩa CD. Cái selection nó giống như cái sự lựa chọn, nó chỉ dành riêng cho các bạn mà thôi. A telephone call with an automated telemarketing message is equally irritating, whether we classify it as advertising or sales effort. Một cuộc gọi điện thoại với một cái gọi là tin nhắn mà quảng cáo từ xa, tự động đi, thì nó cũng mang tính bức rất khó chịu bằng với lại cái chuyện mà nếu mà chúng ta phân loại nó như là
của việc quảng cáo hay là nỗ lực bán hàng. So basically, the last sentence, they say that when we classify advertising and sales effort, it's difficult, right? However, that difficulty is also equally irritating as receiving a phone call from telemarketer, right? Cái câu cuối nên ý nó muốn nói là gì? Cái chuyện phân định giữa cái chuyện mà quảng cáo và nỗ lực bán hàng đi thì nó cũng khó, nó cũng gây cái chuyện bức rứt khó chịu bằng với lại cái chuyện mà nhận được cái tin quảng cáo mà từ xa như vậy. Okay, in the history of the United States, advertising has responded to changing business demands, media technologies, and cultural contexts, and it is here not in a fruitless search for the very first advertisement that we should begin. Từ cái lịch sử của nước Mỹ đi, cái chuyện quảng cáo nó đã hồi đáp lại với lại những cái đòi hỏi về doanh nghiệp mà nó cứ càng ngày càng thay đổi, lúc nào cũng thay đổi. Những công nghệ truyền thông và cái ngữ cảnh và cái hoàn cảnh về văn hóa đi. Và cũng chính là ở đây, không phải là trong một cái tìm kiếm vô vọng cho một cái mẫu quảng cáo đầu tiên mà chúng ta nên bắt đầu. Okay, so basically fruitless. People might ask me what fruitless mean. So fruit has flavors, right? So fruitless mean it's like flavorless. It's not gonna gain any benefits. So a fruitless search means you search for nothing. It's all for nothing. It's all in vain. Fruit là trái cây. Fruit là đương nhiên có vị. Đương nhiên là fruitless là không có vị, tức là vô vị, chẳng để làm gì cả. Một cái cuộc tìm kiếm vô vọng. In the 18th century, in colonial America, advertisements were most frequently announcements of available goods. Goods. But even in this early period, persuasive appeals accompanied dry descriptions. Ở thế kỷ thứ 18, ở cái nước Mỹ mà thuộc địa đi, colonial means like you belong to a host country, someone who basically brought their army and conquered you, so you become their colony. Colonial là thuộc địa, tức là cái thời mà nước Mỹ vẫn còn bị xâm chiếm á, vào thế kỷ 18 á. Ở thế kỷ 18, ở cái gọi là nước Mỹ thuộc địa, thì những mẫu quảng cáo nó đã gọi là những cái sự thông báo thường xuyên nhất về những cái hàng hóa mà nó đã đến rồi, những hàng hóa mà có mặt để mà bán á. Nhưng mà dù trong cái thời kỳ mà sớm như thế này thì appeals, here's a noun. Cái appeals là danh từ nè. Những cái sự thu hút mà mang tính thuyết phục đó, nó thường đi kèm với lại những cái mô tả mà rất là khô khan. So it means that in this early period, the description written in the goods are basically very dry. Benjamin Franklin's Pennsylvania Gazette reached out to readers with new devices like headlines, illustrations, and advertising placed next to editorial material. Cái tờ mà Pennsylvania Gazette của ông Benjamin Franklin á, đã vươn tới được độc giả với những cái thiết bị mới, những cái công cụ mới, ví dụ như là headlines là tiêu đề nè, illustration là những cái hình vẽ, những cái hình mà mô phỏng hình vẽ, hình minh họa, và những cái mẫu quảng cáo và cái việc quảng cáo mà được đặt cạnh những cái gọi là tài liệu mà liên quan đến editorial material means like content that was written in the newspaper, you know, like normal content.
những cái material đây là những cái mà tài liệu mà được nhà biên tập người ta để lên cái mặt báo đó, tức là những cái tin tức bình thường đó mấy bạn. Despite the ongoing market revolution, early and mid 19th century advertisement or advertisement rarely demonstrate striking changes in advertising appeals. Bất chấp cái sự mà gọi là cách mạng trên thị trường mà nó đang diễn ra, thì là ở cái phần nửa đầu và ở giữa thế kỷ 19 thì những cái mẫu quảng cáo này á, nó hiếm khi nào mà nó biểu đạt được những cái sự thay đổi mà striking, significant, những sự thay đổi đáng kể về cái gọi là hấp dẫn về những cái mẫu quảng cáo. Newspaper almost never printed ads wider than a single column and generally eschewed illustrations and even special typefaces. Những cái tờ báo thì nó gần như nó chưa bao giờ mà nó in ra những cái mẫu quảng cáo mà bự hơn, to hơn là một cái cột cả. Và thường là eschewed. Let me check eschewed. I forgot this word. Eschewed. So eschewed. Oh my god, my internet is just really bad. The speed is just awful. Eschew something is to deliberately avoid or keep away from something. Cố tình lảng tránh hoặc là né nó. So basically eschew means they ignore it intentionally. Where's that? It means that the newspaper, they generally ignore intentionally illustrations. Tức là những cái tờ báo nó gần như nó chưa bao giờ nó in ra những cái mẫu quảng cáo mà bự hơn, to hơn một cái cột nhỏ cả. Và nó thường là nó lảng tránh, nó cố tình nó né những cái hình vẽ, hình minh họa và even special typefaces, và những cái hình mặt người mà đặc biệt cái gì đó, special typefaces. Magazine ad styles were also restrained, with most publications relegating advertisement or advertisement to the back pages. Những cái tạp chí mà những cái phong cách mà quảng cáo ở mấy cái tờ tạp chí đó, nó cũng bị restrained, nó cũng bị restricted, nó cũng bị hạn chế nữa. Với phần đông những cái sự xuất bản hay là những cái ấn bản, nó để dành những cái mẫu quảng cáo cho những cái trang sau không à. Equally significant, until late in the 19th century, there were few companies mass-producing branded consumer products. Nó cũng equally significant means equally important. Nó cũng quan trọng như thế cho đến cho đến lúc mà những năm cuối của thế kỷ 19. Chỉ có một vài công ty mới sản xuất hàng loạt những cái sản phẩm tiêu dùng mà có dán nhãn mà thôi. Patent medicine ads proved the main exception to this pattern. Patent, những cái quảng cáo thuốc mà được có bằng phát minh sáng chế á, thì nó được minh chứng là cái ngoại lệ chính cho cái phương cách mà chung này ở cái thời đó. In an era when conventional medicine seldom provided cures, these manufacturers vied, let me check this word. This must be a verb. It's a vie, mean completely compete strongly with somebody in order to obtain or achieve something. To compete, so it's vie means to compete. Interesting. Trong một cái thời, these manufacturers vied for consumer attention with large, often outrageous promises and colorful, dramatic advertisement. Ở cái thời nơi mà những cái thuốc truyền thống, những cái thuốc mà thông thường á, nó hiếm khi nào nó cung cấp được những cái sự chữa trị. Tức là cái thời xưa đó, mấy cái thuốc ngày thời xưa nó chán lắm, nó ít khi nào nó chữa trị được bệnh tật này nọ. Thì những cái nhà sản xuất này á, họ mới cạnh tranh cho cái sự mà chú ý của người tiêu dùng với những cái lời hứa
mà nghe rất là phẫn nộ luôn, thường nghe rất là phẫn nộ luôn, và những cái lời hứa rất là to bự, và những cái mẫu quảng cáo mà nhìn nó kịch tính lắm và màu sắc lắm. Tức là, so it means that medicines ads, they were completely different from these normal patterns in the 19th century. Tức là cái vụ mà bán thuốc á, nó khác hẳn so với lại những cái phương cách bình thường mình thấy ở trong thế kỷ 19. In the 1880s, several industries adopted new production techniques that created standardized products in unheard of quantities and sought to find and persuade buyers. Vào những năm 1880, nhiều ngành công nghiệp mới đưa vào những cái kỹ thuật sản xuất mới mà nó tạo ra những cái sản phẩm được chuẩn hóa ở những cái lượng mà chưa từng được nghe nói đến. Chưa từng được nghe nói đến tức là những lượng mà khá là lớn đấy. Những lượng cực lớn đấy. Unheard of quantities mean it's like very there's a lot. It's like massive quantities, you know. Và họ muốn tìm và thuyết phục những người mua hàng. National advertising of branded goods emerged in this period in response to profound changes in the business environment. Profound means significant. Profound tức là đáng kể đó, significant đó. Cái chuyện quảng cáo toàn quốc đó, về những cái sản phẩm hàng hóa được dán nhãn thì nó xuất hiện ra trong thời kỳ này để hồi đáp lại với là những sự thay đổi mà đáng kể trong cái môi trường doanh nghiệp. Along with the manufacturers or the entities also turn to advertising. Entities here means like it can be a kind of institution in the government, like FDA or something like that, you know. Những thực thể cùng với những nhà sản xuất thì những cái thực thể khác, tức là những cái có thể thực thể là nhiều khi là những cơ quan có thẩm quyền để mà kiểm soát chẳng hạn. Những thực thể khác thì cũng xoay về hướng quảng cáo, turn to advertising. Large department stores in rapidly growing cities such as Wanamaker's in Philadelphia in New York, Macy's in New York, and Marshall Field's in Chicago, also pioneered new advertising styles. Những cửa hàng mà department stores, những cái cửa hàng mà lớn, trung tâm thương mại lớn đi, ở những cái thành phố mà nó tăng trưởng nhanh chóng, những thành phố mà phát triển nhanh chóng, ví dụ như Wanamaker's ở Philadelphia và New York, Macy's thì ở New York, còn Marshall Fields thì ở Chicago, thì cũng là tiên phong những cái phong cách quảng cáo mới. Họ tiên phong tức là họ những người đầu tiên. So pioneer means you are the first one who do this. For rural markets, the Sears, Roebuck, and Montgomery Ward mail order catalogs offered everything from buttons to kits with designs and materials for building homes to Americans who lived in the countryside, a majority of the US population until about 1920. Ở những thị trường mà ở những nơi hẻo lánh thì cái Sears Roebuck và cái Montgomery Ward thì mail order catalogs, nó giống như nó có những catalog mà nó có những cái catalog mà nó cho trong cái catalog đó bất kỳ cái gì, từ những cái nút bấm, từ những cái buttons, những cái nút áo, đến với lại những cái bộ mà kits, những cái bộ mà khâu vá, hoặc là những cái bộ mà để thiết kế và những cái vật chất để mà xây nhà đó, những cái vật liệu để xây nhà đó. Đối với người Mỹ, với những người Mỹ mà sống ở trong vùng nông thôn, phần đông dân số Mỹ là vẫn làm điều đó, vẫn sống ở nông thôn cho đến khoảng 1920. So basically it's like most of the US population still live in the countryside,
until like 1920. While advertising generated modern anxieties about its social and ethical implications, it nevertheless acquired a new centrality in the 1920s. Trong khi cái việc quảng cáo nó tạo ra được những cái anxieties means like concerns, worries, những cái sự lo lắng hiện đại, những cái sự lo lắng thời hiện đại về những cái ảnh hưởng về đạo đức và xã hội của nó. So ethical implications mean like what kind of consequence could it cause to the moral values? Moral values. It nevertheless acquired new centrality. Centrality here means like focus, you know. Nó dù gì đi nữa cũng đã đạt được một cái sự tập trung mới, một cái sự mà trung tâm central. Centrality là một cái sự tập trung mới vào những năm 1920. Consumer spending was fueled in part by the increased availability of consumer credit on automobiles, radios, and household appliances, and leisure time activities like spectator sports and movies gained popularity in the generally prosperous 1920s. Cái chuyện tiêu dùng của cái sự chi tiêu của người tiêu dùng nó đã bị đổ thêm dầu, tức là đã được làm cho còn là giống như là được đổ thêm dầu vào lửa, tức là nó đã được khuyến khích. So fuel here mean encourage, you know. Cái chuyện chi tiêu của người tiêu dùng đã được khuyến khích một phần bởi cái sự gia tăng có mặt của những cái gọi là consumer credits. Cái gì ta? What is consumer credit? I forgot. It means like there are more these products. Nó giống như là có nhiều những cái sản phẩm về xe cộ, radio và những cái đồ dùng trong nhà này hơn, thì là nó sẽ khuyến khích những người tiêu dùng họ mua sắm nhiều hơn. Và những hoạt động giải trí thời gian rảnh, ví dụ như là những môn thể thao mà spectator sport, tức là những môn thể thao mà họ ngắm coi những người mà vận động viên họ chơi á, và những cái phim ảnh thì nó đạt được cái sự popularity, đạt được cái sự mà thông dụng, đạt sự thịnh hành, nó đạt được cái sự thịnh hành trong những cái năm 1920 mà nhìn chung là rất là giàu có, rất là thịnh vượng. Advertising promoted these products and services. The rise of mass circulation magazines, radio broadcasting, and to a lesser extent, motion pictures provided new media for advertisements to reach consumers. Cái chuyện quảng cáo nó đã promote, nó đã giống như là khuyến khích người ta mua những cái sản phẩm và dịch vụ này. Cái sự gia tăng về những cái magazine, những cái tạp chí mà giống như nó xoay vòng đó. Circulation magazines, tạp chí xoay vòng, tức là những dạng mà tạp chí mà đưa tin xoay vòng nè, những dạng tạp chí mà có thể xuất hiện khắp nơi nè, đăng tin trên radio, broadcasting on radio, và với một cái mức độ mà thấp hơn thì là ảnh động, tức là hoạt hình á, ảnh động hoặc là truyền hình á. Nó đã cung cấp một cái truyền thông mới cho những cái mẫu quảng cáo để có thể tới được với người tiêu dùng. Thì những cái mẫu quảng cáo advertisement, as historian Roland Marchant pointed out, sought to adjust Americans to modern life, a life lived in a consumer society. Những mẫu quảng cáo thì như là sử gia Roland Marchant đã chỉ ra, thì những mẫu quảng cáo nó mong muốn là nó thay đổi. Adjust means change. Nó mong muốn nó thay đổi để phù hợp với lại, nó muốn thay đổi người Mỹ để phù hợp với lại lối sống hiện đại.
một cái lối sống mà được sống bởi một cái xã hội tiêu dùng. Alright. I'm gonna take a little break, okay? Dừng xíu. Alright, okay, back now. So, let's start with the answers now. So, thì chúng ta qua phần câu trả lời câu hỏi nha các bạn. So, number one, you have to choose the correct letter A, B, C, or D for these 4 questions. Trong 4 câu này, các bạn phải chọn một trong những cái ký tự sau đây, A, B, C hoặc là D. So it means when they say A, B, C, or D, well, you just have to find the correct letter. There could be 2 correct letters as well. Nó có thể có 2 ký tự đúng nếu tại vì nó đâu có nói là choose the only correct letter đâu các bạn. It doesn't say that choose the only correct letter. So there could be 2 answers, but normally I would say there's only one answer. Thường thì có một câu trả lời thôi. Number 1, what is the purpose of the first paragraph? Cái mục đích chính của cái đoạn đầu tiên là gì? A, to state that advertisement can teach us a certain amount about the past. Để mà chỉ ra rằng những cái mẫu quảng cáo nó có thể dạy chúng ta một cái lượng khá là tương đối về quá khứ. B, to tell us about the magazine which first printed advertisement. Để mà nói chúng ta về cái tạp chí mà đầu tiên mà nó in ra những mẫu quảng cáo. C, to explain how much advertisement have changed in the last 100 years. Để mà giải thích cái cách mà những mẫu quảng cáo đã thay đổi trong vòng 100 năm vừa qua. D, to introduce the idea that advertisement have a long history in business. Để mà nó đưa ra một cái ý tưởng rằng là những mẫu quảng cáo nó đã có một cái lịch sử về doanh nghiệp khá là dài. The answer is A. Why? Because if you look at the first paragraph here, well, they talk all about studying advertisement as historical sources can be fascinating and revealing. So of course, it teaches us about the past, historical sources. Đương nhiên cái chỗ nó nói là nó có học về được lịch sử từ cái chuyện mà nghiên cứu về mẫu quảng cáo nè. Okay, and then they did not mention first magazine which first printed something, cái chỗ mà cái magazine mà nó in ra cái mẫu quảng cáo nó nằm đâu, where is that? I don't think it has talk about magazine in this paragraph at all. Mình không nghĩ là cái khúc này nó nói về cái magazine đâu. Và cái C, tại sao cái C sai? So B, it doesn't say anything about magazine in this paragraph. So not B. C, to explain how much advertisement have changed in the past in the last 100 years. It does not say anything about the change, right? Nó cũng chẳng nói gì về cái sự thay đổi của cái vụ quảng cáo trong vòng 100 năm vừa qua. So, not C. And a long history in business. No, it doesn't say anything about history in business in here. The only thing you can see in the whole paragraph is that, well, they talk about fossil history, so people can recreate history. They can study advertisement as historical sources. So, nguyên cả một cái đoạn này nó nói về chuyện tái tạo lịch sử nè, học được lịch sử từ những nguồn như thế nào nè, cung cấp người đọc với cái gì đó nè. Cho nên tất cả nó là câu A. So all of them point to only one thing. To state that advertisement can teach us a certain amount about the past. Nó đều chỉ nhắm đến một cái mục đích duy nhất, đó là dạy chúng ta một cái lượng khá lớn về quá khứ. Number 2. In the first paragraph, what point does the writer make about advertisement on the internet? Trong đoạn 1 thì là cái người viết này có cái ý gì về cái mẫu quảng cáo trên mạng internet? A. The internet helps people who are studying historical advertisement. Mạng internet giúp những con người mà học về những cái mẫu quảng cáo trong lịch sử. B. The constant advertisement on some internet websites can be annoying. Những cái mẫu quảng cáo mà cứ thường xuyên thấy ở trên một số cái website trên mạng đó, có thể rất là bực mình. C. The internet is a good medium for advertising any product. Mạng internet là một cái kênh truyền thông hoặc là một cái môi trường tốt để mà quảng cáo bất kỳ sản phẩm nào. D. Internet sources can help us to understand the cultural significance of advertisement.
những nguồn trên mạng có thể giúp chúng ta hiểu được những cái sự mà quan trọng về văn hóa của quảng cáo. Thì câu này là đáp án A luôn. So 2A, it help people who are studying historical advertisement. Well, it does not talk about like whether internet websites can be annoying, right? It does talk about like say frustrating and tantalizing, but it doesn't say anything about these websites. The advertisement on this website can be annoying. Nó có nói là những cái trải nghiệm về mẫu quảng cáo này có thể là rất là hay mà nó cũng có thể gây bực mình, nhưng mà nó không hề nói gì về cái chuyện mà nó có gây làm cho người ta first bị annoying hay không. Cho nên là nó không phải là câu B nha các bạn. So that's not B. It also it say clearly that advertisement don't proclaim their intent or display the social context or cultural context. So that's why it is not D either. It does not help us to understand the cultural significance of advertisement. Câu D không phải, tại vì nó cũng không nói về cái chuyện, nó cũng nói là rõ ràng là những cái quảng cáo này nó không có chỉ rõ ra được cái ngữ cảnh về văn hóa. Tức là nó không giúp chúng ta hiểu được cái sự quan trọng về văn hóa của những mẫu quảng cáo này. Cho nên câu D không phải luôn. Câu B không phải. And basically, a good medium for advertising any product, well, it does not talk about it either. Nó cũng không nói gì về cái chuyện mà đây là quảng cáo là một cái nguồn, một cái môi trường mà để bán hàng, cái mạng internet là một cái môi trường bán hàng sản phẩm. Cho nên câu C cũng sai luôn. So C is not the right one. So the only right answer is 2A. It helps people who are studying historical advertisement. You can see here. The presence of many excellent online collections of past advertisement provides learners, as well as established scholars, with the opportunity to examine these sources in new ways. So learners and established scholars are people who are studying historical advertisement. Những người học và những triết gia là những cái người mà đang nghiên cứu về những cái quảng cáo trong lịch sử này chứ còn gì nữa. Cho nên là câu A là đúng. So A is basically the answer for number 2. Number 3. According to the second paragraph, it is difficult to... Dựa vào đoạn 2 thì là rất là khó để làm cái gì nè. A. Sell products through advertisement alone. Rất là khó để mà bán sản phẩm thông qua quảng cáo, chỉ một mình quảng cáo thôi. B. Put advertisement into one neat category. Đưa cái quảng cáo nó vào một cái hạng mục rõ ràng nào. C. Buying advertising space for political means. Khó để mà mua cái không gian quảng cáo vì mục đích chính trị. D. Produce an advertisement that appeals to everyone. Khó để mà tạo ra được một cái mẫu quảng cáo mà nó hấp dẫn với bất kỳ mọi người. So, if the answer is B, câu trả lời là câu B. Advertisement is hard to put into one neat category. You can see here. Advertising is not an easy term to define. Nó nói là quảng cáo không phải là một cái khái niệm dễ dàng để xác định. Tức là sao? Tức là nó khó để mà đưa nó vào một cái hạng mục rõ ràng nào. So it means that it's hard to put advertisement into one neat category, right? However, let's see why A, C, and D are wrong. Tại sao A, C và D lại sai? Sell products through advertisement alone, and it's difficult. So, so basically, they did not say that selling products through advertisement alone can be difficult, or whether you need any other method, right? So A is not the right answer. Nó không có nói về cái chuyện bán sản phẩm thông qua quảng cáo, một mình quảng cáo thôi thì nó khó. Nó không có nói về chuyện đó. Và nó cũng chẳng nói là có cần thêm một cái phương cách nào để bán đồ hay không, ngoài dụ quảng cáo. Cho nên câu A sai. C. Buying advertising space for political means, is it difficult? They say... Where is that?
Yeah, political advertising solicits a vote or contribution, not a purchase. And then it doesn't say whether it is difficult, right? Nó không có nói gì về cái chuyện mà quảng cáo chính trị là khó cả. Cho nên câu này cũng sai luôn. So, it doesn't say whether advertising space for political means is difficult. It's actually doable. So C, it's wrong. D, why is wrong? Produce an advertisement that appeals to everyone. Why is it difficult? Is it difficult? Liệu có khó để sản sinh ra một cái mẫu quảng cáo mà hấp dẫn với bất kỳ mọi người nào hay không? Well, it doesn't say whether that is correct. No. They didn't say whether it producing an advertisement that appeals to everyone can be difficult. So that one is also wrong. Nó làm gì có cái khúc nào nó nói là quảng cáo tạo ra một cái quảng cáo mà nó hấp dẫn với bất kỳ mọi người là khó đâu. Nó không nói chuyện đó. Cho nên câu D sai nốt luôn. So the only correct answer is 3B, to put into one neat category. Number 4. What connection does a writer make between major online retailers and telemarketing? Cái người viết đã có một cái mối liên hệ, đã tạo ra một mối liên hệ nào giữa những nhà bán lẻ online lớn, những nhà bán lẻ trên mạng lớn và cái chuyện mà buôn bán, cái chuyện quảng cáo từ xa. A. Both offer a cheap means of selling a product. Cả hai cái vụ này nó đều cho ra những cái phương cách mà rất là rẻ tiền, một phương cách rất là rẻ để mà bán hàng. B. Both offers a less personal way of advertising. Cả hai cái này nó đều là đưa ra một cái cách mà ít cá nhân hơn để mà quảng cáo. C. Both show that advertising can be as annoying as salesmanship. Cả hai cách này nó đều chỉ ra rằng cái chuyện quảng cáo nó có thể vừa phiền hà, có thể vừa phiền lòng, vừa gây phiền hà như là cái chuyện bán hàng vậy đó. D. Both have overtaken print advertisement in their popularity. Cả hai nó đều vượt qua mặt cái chuyện quảng cáo mà in ra về cái mức độ phổ biến của chúng. The answer is C. Tại sao 4C? You see, make an major online. Well, let's see now. Then the last sentence here in second paragraph. A telephone call with an automated telemarketing message is equally irritating, whether we classify it as advertising or sales effort. So in here they say sales effort is basically the same as selling a product. Salesmanship, yeah. Annoying, it means the same as irritating. Đó, mấy cái từ nó bằng nhau là mấy bạn thấy không? So right. So basically, it is clear over here that C is correct answer. Nó rõ ràng cái chỗ này là C là câu trả lời đúng. Nhưng mà tại sao câu A, B, D là sai? But why A, B, and D are wrong? Sorry, I need to drink water now. They didn't say whether there is any cheap means of selling a product, right? It doesn't say, it doesn't talk about like the price or whatever. Nó không có nói về cái giá thành hay cái gì cả, hay là cái chuyện mà đắt hay rẻ ở đây. Cho nên câu A là sai. So A is wrong because it doesn't say anything about cheap or not cheap, right? And B, they offer a less personal way of advertising. Is it less personal? Liệu nó có ít cá nhân hơn không? You can see here. When you visit a major online retailer, a screen often addresses you by name and suggests that based on your past purchases, you might want to buy certain books or CD selected just for you. Được lựa chọn chỉ cho bạn mà thôi. Đây là một cái điều rất là cá nhân. When they select things just for you, it's a very personal thing, right? So it cannot be less personal. So B is wrong. Nó không thể nào mà less personal được. Nó phải là more mới đúng. Câu B là sai. Print advertisement, right?
And it didn't say anything about overtaking print advertisement in their popularity either. Nó cũng chẳng nói gì về cái chuyện vượt qua mặt cái vụ mà quảng cáo mà in ra về cái mức độ mà phổ biến cả. Cho nên câu D sai luôn. So D is also wrong. And that's why 4C. Đó là lý do tại sao 4C đó các bạn. Now, if you move on to question 5 to 13, bạn qua câu 5, câu 30 đi. Complete the notes below. Write no more than 2 words for each answer. Nó yêu cầu các bạn viết không quá 2 từ cho từng câu trả lời và phải hoàn thành cái notes bên dưới này. So, history of advertising in USA, 18th century, early mid-19th century, and late 19th century, and 1920. So you can have a vague idea of where they are in the reading passage, right? Nhìn vô mấy cái tiêu đề mấy bạn cũng biết được nó nằm ở đâu trong đoạn, phải không? So basically, 18th century, it's somewhere here. There, đoạn thứ 3 đó, third paragraph. They say advertisement told of goods available in a basic ways. Quảng cáo nó nói về những cái sản phẩm hàng hóa mà có mặt trong một cái cách rất là cơ bản. So it's here. Advertisement were most frequently announcement of available goods. Oh well. Persuasive appeals accompany dry description. So it means that it's a very basic way, right? Cái phương cách mà nó hấp dẫn nó đi kèm với là những cái mô tả rất là khô khan. Đây là một cái cách rất là cơ bản thôi. This is only a very basic way. Okay, and then they say what next? As well as placing ads next to text. Cũng như là chuyện đặt những cái quảng cáo cạnh chữ viết. Placing ad next to text, where's that? Placed next to editorial material. Advertising placed next to editorial material. Cái khúc này là quảng cáo được đặt cạnh những cái vật liệu mà những cái tư liệu hay là những cái đoạn viết của cái người biên tập. Editorial materials mean the same as text. Đó, nó có đồng nghĩa với text nè. So the answer can only be somewhere in this sentence. Cho nên cái câu trả lời nó chỉ có thể đâu đó ở cái câu này thôi. Introduce, one newspaper introduced something and something for the first time. Một cái tờ báo nó đưa ra, nó giới thiệu cái gì đó và cái gì đó lần đầu tiên. So for the first time basically means, where is that? New devices. Because new means it's for the first time, right? Mới tức là lần đầu tiên làm chuyện đó. So new devices mean for the first time. So you have to put two things that they introduce. And they say headlines, illustration, and advertising placed next to editorial material. But this one is already mentioned in the previous part right here. Cái chỗ này nó đã đặt ở ngay cái chỗ này luôn, nó đã mention rồi. Cho nên là cái headlines và cái illustration là hai thứ phải điểm ở đây. So basically headlines and illustrations are the thing you must put here. With S, okay? Với S nha. And then early mid-19th century. Move on, you move on, you move on. Next paragraph. Đoạn sau nè. Early and mid-19th century. Advertisements still basics. Cái mẫu quảng cáo nó vẫn rất là basic, nó vẫn rất là gọi là cơ bản thôi. Where's that? They say early and mid-19th century advertisement rarely demonstrate striking changes in advertising appeals. So it means that they are still very basic. Nó hiếm khi mà nó biểu đạt lên những cái sự thay đổi đáng chú ý. Tức là nó vẫn còn rất là cơ bản. So, and then advert in the magazines generally appear under something. So you have to look for magazine and adverts and appear on somewhere. Những cái quảng cáo trên tạp chí thì thường xuất hiện ở đâu? Magazine đây. Here, magazine ad style will also restrain.
with most publication relegating advertisement to the back pages. Cái khúc này nó nói là cái phong cách quảng cáo trên mấy tạp chí ấy, nó cũng bị restrain mà nó chỉ xuất hiện ở trang cuối mà thôi. Đây là cái nơi duy nhất mà trong cái câu này nó nói tới. So this is the only place where the advertisement can appear in this sentence, right? So number 7 is back pages. Số 7 là back pages. And then late 19th century, where's that? Late 19th century, it's here. Next paragraph. Only advertisement for something were bold and eye-catching. Chỉ có những mẫu quảng cáo về cái sản phẩm gì đó, nó đã rất là trội và bắt mắt. Bold and eye-catching, huh? Well, of course, here you can see they say, where's that? 19th century, late 19th century here. They say colorful, dramatic advertisement. Màu sắc và drama, màu sắc và nó gọi là gì ta? I forgot that word. Màu sắc và kịch tính. Màu sắc và kịch tính tức là sao? Là nó rất là bold, nó rất là trội và bắt mắt. So bold and eye-catching means colorful and dramatic. So this whole thing we're talking about what? Nguyên cái này nó nói về cái gì đây? It talk about pattern medicine. Ads. Prove the main exception to this pattern. Nguyên cái đống này nó nói về cái vụ mà quảng cáo về thuốc mà đã có bằng phát minh sáng chế. So here, of course, number 8. Only advertisement for medicine or pattern medicine, okay? Có hai cách, pattern medicine hoặc là medicine. Tại vì cái khúc này nó chỉ nói về cái pattern medicine mà thôi. Quảng cáo cái đó thì nó vừa là bắt mắt vừa là trội. So it's not conventional medicine, okay? Không điền vào cái conventional medicine này được. Tại sao? Tại vì nó nói là conventional medicine nó hiếm khi cung cấp những cái cures này. Hiếm khi cung cấp cái sự chữa trị. They say conventional medicine seldom provide cures. And this whole thing is just comparing pattern medicine to conventional medicine. But it still talk about pattern medicine, right? Being colorful and dramatic advertisement. Nguyên cái đống này nó so sánh với lại thuốc nó so sánh với lại thuốc truyền thống, nhưng mà nó vẫn nói về pattern medicine và nói là nó màu sắc và dramatic gì đó. So this whole thing you have to put pattern medicine or medicine is enough. Điền medicine là đủ rồi, nhưng mà pattern medicine cũng được. And then they say modern something meant more products could be made. Cái gì đó hiện đại có nghĩa là nhiều sản phẩm có thể được làm hơn. More products could be made. Well, you can see here in the next paragraph, nhìn đoạn sau này. More products could be made means create standardized product in unheard of quantities. Unheard of quantities means a lot more products. Nè, những cái lượng tạo thành những sản phẩm ở cái lượng mà chưa từng được nghe tới, tức là những cái lượng mà nhiều hơn rất nhiều. So of course, the answer should be somewhere here in the same sentence. Cái câu này thì đương nhiên cái câu trả lời nó sẽ nằm đâu đó khúc này thôi, trong cái câu này thôi. And then they talk about modern something, right? Modern means new. Mới tức là hiện đại, còn gì nữa. So next to it is production techniques. So of course, number 9, modern production techniques. Đó, các bạn phải điền một chữ production techniques ở chỗ này. Tại vì modern là mới thì là cạnh nó là chữ production techniques thôi. Okay. Number 10. The first time something products were advertised all around the country. Cái lần đầu tiên cái sản phẩm gì đó nó đã được quảng cáo trên khắp đất nước.
So all around the country, it means national, right? Khắp đất nước tức là toàn quốc. So of course, the answer should be in the next sentence, which is this one. Cái câu trả lời nó phải nằm ở câu này nè. Tại vì cái national toàn quốc tức là all around the country, khắp quốc gia còn gì nữa. And they talk about the first time, lần đầu tiên tức là sao? It emerged in this period. Nó xuất hiện trong cái thời kỳ này tức là nó là lần đầu tiên. Emerge in this period means they're the first one, right? The first time. And they talk about branded goods. So goods mean products. Hàng hóa tức là những sản phẩm chứ còn gì nữa, cho nên là branded. So branded goods, so here products mean goods. So you have to put branded in number 10. Cho nên số 10 các bạn phải đặt vào chữ branded nha. Branded products. Number 11. Businesses such as something began to advertise. Những cái doanh nghiệp ví dụ như cái gì đó bắt đầu là quảng cáo. Began to advertise, so business. There. Pioneer new advertising styles. Họ tiên phong những phong cách quảng cáo mới. Tiên phong những phong cách quảng cáo mới tức là sao? Họ bắt đầu quảng cáo. If they are pioneer in advertising, new advertising style, it means they began to advertise, right? And businesses such as means you have to provide a name for the business or some kind of like models. Cho nên nó hỏi là những doanh nghiệp ví dụ như cái gì thì bạn phải cho một cái tên cụ thể của nó hoặc là một cái mô hình cụ thể nào đó. Thì là cái câu trả lời nó phải nằm ở đâu đó cái câu này thôi. So the answer should be somewhere in the same sentence, okay? And they talk only about large department stores, right? This is the only business word related to business. Cái từ này là cái từ duy nhất mà liên quan business nè. But large department store is the only thing related to business here. But you are only allowed to write no more than 2 words. Các bạn chỉ được cho điền không quá 2 từ. Cho nên cái từ mà quan trọng nhất nó sẽ là chữ department store. Chứ nó to bự hay không quan trọng. So you are only allowed to write no more than 2 words. So large department store. So of course you can drop the large, right? Because department store is more important. How large or small doesn't matter. So 11, department stores. Customer living in remote areas could order products from somewhere. Những khách hàng sống ở những khu vực hẻo lánh có thể order, có thể đặt hàng từ đâu? Remote areas, well, countryside, who live in the countryside is the remote area, đó sống ở vùng nông thôn tức là remote area nè. And they say catalogs offer everything from button to kits with designing material for building homes to Americans who live in the countryside. So of course it means they can order things from catalogs, right? Nó nói là những catalog nó có tất cả mọi thứ cho những người sống ở vùng thành thị, vùng nông thôn, tức là họ hoàn toàn có thể order, họ có thể đặt hàng từ catalog thôi. Cho nên câu số 12 là catalogs. So it means that they can order products from catalogs, right? Catalogs with S. 1920s. So of course 1920s. Here, last paragraph, đoạn cuối nè. Something was easier to obtain, so spending increases. Cái gì đó nó dễ dàng nhận được hơn, có dễ dàng được có hơn, cho nên là cái chuyện mà mua sắm, chi tiêu tiền nó tăng lên. They talk about increase in spending. So here they say consumer spending was fueled in part by the increased availability of consumer credit on some blah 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 all the way here, all the way to here. The answer should be somewhere in this sentence only. Câu trả lời nó chỉ có thể ở trong câu này mà thôi. Consumer spending means an increase in spending, right?
Đó, cái sự chi xài người tiêu dùng tức là một cái sự gia tăng về sự chi xài. And they talk about increased availability of consumer credit. Nó có nói về sự gia tăng, sự có mặt của những cái gọi là trả sau cho người tiêu dùng, họ mua trước rồi trả sau. So increase in credit, right? Which means that it's easier to obtain credit. Gia tăng về cái vụ trả sau tức là nó dễ dàng để nhận được cái credit hơn, cái trả sau có credit ấy. So 13 is credit. And then of course new media become available, radio and cinema. Những cái truyền thông mới nó trở nên có mặt, ví dụ radio và cinema, nói về khúc này nè. Of course they talk more about these things here. But that's it, I guess. Hết rồi. Okay, test tips. Also, I should talk about the test tip here. Mình cũng nên nói về cái tip ở đây khi làm test nè. Cái ghi chú ở đây khi làm bài kiểm tra nè. For notes completion items, make sure you do not exceed the maximum number of words stated in the question, but remember that less than this number is also possible. Cho những cái câu phải điền từ hoàn chỉnh từ như thế này, cho những cái câu phải điền vào cái notes và cái ghi chú như thế này. Phải đảm bảo là các bạn không được vượt quá cái số lượng từ tối đa nha, mà được yêu cầu trong cái câu hỏi. Mà phải nhớ được rằng nếu mà nó có thể là nó ít hơn cái con số này đấy. It means that, like for example, if they say no more than 2 words, you can put 1 word, right? Nó có thể ít hơn con số này, tức là ít hơn 2 từ, tức là có thể là 1 từ chẳng hạn. If you add extra unnecessary words, then you will lose marks. Nếu mà các bạn thêm những từ không cần thiết vào thì các bạn sẽ mất điểm, không được câu đó luôn, không điểm á. It means you will get a 0 for that question, okay? Hyphenated words count as 1 word. Những cái từ mà được in, những cái từ có dấu gạch ngang á, thì được tính như 1 từ nha. Alright, I think that's it, and I hope the video was not too long for you. Mình hy vọng phần trình bày của mình nó không quá dài và hy vọng nó đủ chi tiết để giúp đỡ các bạn tự học nha. Please like this video, share this video, subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please do not add me on Facebook as friends, okay? Các bạn có thể like, chia sẻ video này, nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và cái nút cái chuông bên cạnh đăng ký kênh đó để mà được thông báo về những video mới nha các bạn. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Cảm ơn các bạn. Bye, see you.